hay là từ xa? Chắc là kích bằng pin hay là ắc quy. Ngày đó mày có điện ai bị tặng bò để phải không? Không, nó dây cái chậm, nó là pháo mà nó có phải là pin đâu rồi. Cái này nó nổ, nó bay lên trên. Nó kích nổ bằng điện. Bắt đầu. Rồi, đồng hồ các bác thế nào thôi. Hả? Tông rồi chứ. Không phải đồng hồ các bác thế nào. Không rồi. Sang năm mới rồi. Xin rồi. Chi thể đi. Đồng hồ mưa to. Khó thế. Đây. Kích rồi kìa, kích rồi đấy, chân lửa đây. Chân dây cháy chậm. Xịt rồi. Cầm bả vừa rồi, nó không phải chỗ này đâu. Rõ hơn là trong đấy cứ vào gốc cây rồi thì Nó hồi cô thấy cho thằng đang lại hỏi đây. Hỏi á thầy nó nọ. Mẹ bay làm chậm quá dùng cả đó mình thấy. Ô, thả nó quay. Một cái ngăn bắn thế này rẻ quá nha. Bắn thế này bắn kiểu công cho ấy. Hả? Anh đây chứ. Chào đi. chào nó nha. Chiều nha. Đấy còn phải lên con đẹp.
glen ăn quẩy ăn quẩy đồ